Hello các con vợ, chào mừng các bé đã đến với channel của anh. Hôm nay anh sẽ tiến hành thiết kế một hệ thống cơ khí phục vụ cho project nghiên cứu khoa học của nhóm sinh viên. Project này sẽ hướng tới quét vật thể 3D bằng camera, sau đó dựng lại trên máy tính, và sau đó sử dụng mô hình 3D đó để làm các việc khác tùy theo nhu cầu của nhóm. Ở đây anh sử dụng phần mềm Fusion 360 để thiết kế, các con vợ xem anh thiết kế nhé.